Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm tàu hũ chân trâu nè. Món ăn này thì rất là đã luôn, vừa mềm mại vừa mát lạnh, có vị béo béo và thơm ngon từ đậu nành nè. Hạt chân trâu thì các bạn để nguyên ngày luôn vẫn không có bị cứng. Rất là đơn giản, chỉ với vài bước này mà các bạn có ngay một món tráng miệng tuyệt vời để thưởng thức. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Ở đây thì mình dùng 700ml sữa đậu nành. Phần sữa này các bạn có thể xay bằng đậu nành ra, 100g đậu nành ngâm qua đêm rồi xay ra để có được 700ml sữa. Còn ở đây thì mình mua sẵn sữa đậu nành đã nấu chín rồi á, mình mua ở trong những cái lò tàu hũ á. Và phần đường một chút nữa mình sẽ nêm vào rồi mình sẽ chia ra. Và mình dùng cái rau câu này để tạo cái độ sánh sệt. 100g sữa đặc hay là 5 muỗng canh á. Gói rau câu mình sẽ cắt ra, sẽ lường 1 muỗng cà phê thôi nha. Bột rau câu tương đương là 5g. Đường thì cho vào 2 muỗng cà phê nhỏ thôi. Phần sữa thì cho vào luôn. Cái sữa này các bạn sẽ có để đậm đà. Sữa đậu nành thì mình cho vào. Sữa đậu nành thì nó thơm, nhưng mà nếu mà không có sữa đặc sẽ giảm cái độ béo. Khuấy đều lên để cho bột rau câu cũng như là sữa đặc, sữa đậu nành nó hòa quyện với nhau. Khuấy cho đều xong rồi cái mình để đây ít nhất là 10 phút đến nửa tiếng cho nó nở ra. Tiếp theo mình chuẩn bị đến phần chân trâu. Mình dùng 100g bột năng nha, và 1 muỗng canh bột nếp giúp cho cái viên chân trâu nó dẻo và nó không có bị dai quá đó. Rau câu dẻo cũng hỗ trợ thêm cái độ mềm dẻo cho ra chân trâu. Và đây là 2 muỗng canh bột sô cô la hoặc là bột cacao cũng được. Và phần đường, mình có cái sô cô la này nè. Còn nếu mà không có thì các bạn dùng cái gói Milo cũng được luôn. Thì gói Milo mình cũng pha cùng. Rồi bây giờ mình sẽ pha bột luôn nha, cho hết phần bột năng nè. 1 muỗng canh bột nếp. Bột nếp này có cũng được mà không có cũng không sao. Nhưng mà cái phần bột rau câu dẻo này các bạn phải có, nó mới có cái độ dẻo mềm. 2 muỗng đường. Cái phần bột cacao mình cho vào 1,5 muỗng thôi, phần còn lại một chút nữa mình cho vào sau. Trộn đều phần bột lên để cho rau câu nó quyện vào trong bột á. Và mình cho vào nước sôi nha. Nước phải thật sôi luôn. Cho vào bột để mình lấy trùng bột, bột nó sẽ không có bị chảy. Và cái lượng nước này có thể bằng lượng bột hoặc là nhiều hơn chút xíu. Thì mình cứ cho vào từ từ rồi cái mình trộn, đừng có cho nhiều quá nó dễ bị nhão. Nước còn đang sôi, các bạn sẽ cho vào trong cái bột sô cô la. Để mình thu được cái nước sô cô la một chút nữa mình hòa quyện vào trong cái chân trâu á. Rồi bây giờ sẽ nhồi bột nha. Bột nãy giờ mình để cho nó bay hơi bớt á. Nhồi cho khối bột nó dẻo lại. Nếu như có hơi mềm, các bạn có thể thêm chút xíu bột khô nữa. Bột năng để cho cái bột nó dẻo. Mình nhồi đến khi nào mà cái khối bột nó dẻo vậy nè, và mình kéo nó giãn ra được thì bột nó mới đạt nha. Còn chưa giãn được thì các bạn cứ cho thêm bột để mình nhồi thêm. Phủ thêm bột năng vào cái tay. Mình vo từng cái viên nhỏ. Thích cái viên nó lớn thì cho lớn, còn nhỏ thì vo cho nó nhỏ nhỏ nha. Mình làm xong hết rồi. Làm cái khâu này thì nó sẽ hơi cực một chút xíu. Xóc đều bột năng để cho những cái viên này nó không có dính vào nhau đó. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi luộc nè. Nước phải thật sôi, các bạn cho vào từ từ để cho nó rời ra. Nó không có bị dính một chùm. Và nước không sôi thì vô cái phần bột nó bị dính nha. Phải nước sôi. Khuấy đều một cái nè. Cho những cái viên chân trâu của mình nó tròn đều. Và nó rời ra nữa. Rồi bây giờ mình sẽ để yên. Mình luộc trong vòng 5 phút. Sau 5 phút và nó sôi vậy nè, các bạn thấy những cái viên bột nó nổi lên trên mặt hết.
thì nó đã chín rồi. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại, tắt bếp rồi mình để 10 phút nữa nha, cho nó mềm. Quay trở lại cái phần sữa đậu nành, bây giờ các bạn khuấy đều nó lên nè, để cho nó đều trở lại rồi bắt lên bếp. Sẽ nấu với lửa nhỏ vừa, khuấy đều, vừa nấu các bạn vừa khuấy. Mình nấu được một lúc rồi, nó sôi lên, vẫn khuấy nha, không thôi nó bị đóng với đáy. Thì cái phần đậu nành của mình á, nó đã chín sẵn, cho nên các bạn chỉ cần cho nó sôi lên để chín cái phần bột rau câu nữa là được rồi mình tắt bếp. Chuẩn bị những cái chén nhỏ nhỏ để chút nữa mình gót vô. Có bọt ở bên trên nè, hớt bỏ đi để cái phần sữa nó được mịn hơn. Rồi bây giờ sẽ múc vô những cái chén nhỏ nhỏ, hoặc là cái ly cũng được. Mình múc sẵn ra chút nó đặt lại luôn, cho nó đầy luôn ha. Hớt những cái bong bóng ở trên bỏ đi nè, thì cái lớp mặt nó sẽ mịn màng, nó không có bị lỗ á. Rồi mình sẽ để yên vậy luôn, để yên khoảng nửa tiếng là nó đặc nguội lại là nó sẽ đặc, hoặc là các bạn để tủ lạnh cũng được. Quay trở lại nồi trân châu, bây giờ các bạn mở nắp, mình sẽ vớt nó lên nha. Mình ngâm nước khoảng 10 phút rồi đó, ngâm trong nước nóng để cho nó mềm. Thì các bạn ăn nguyên một ngày luôn, nó không có bị quá dai. Xả lại với nước sạch, rồi vớt lên cho ráo, cho vào cái tô. Cái phần đường hồi nãy mình sẽ lấy, mình cho vào đây nha, trộn đều vô đây. Nước sô cô la cho vào luôn. Nếu mà cái bước này các bạn không dùng cái nước sô cô la thì mình trộn bằng đường đen, thay thế đường đen bằng đường trắng á. Mình dùng bột sô cô la nên mình dùng đường cát trắng. Quay trở lại những cái chén đậu hũ nè, bây giờ nó đã đặc lại vậy nè, cái lớp trên rất là mịn màng, nó đặc. Mình để ở bên ngoài thôi, nửa tiếng, không có cần để tủ lạnh, chỉ cần nó nguội là nó đặc Mình úp ngược nó ra, rồi cho trân châu lên trên mặt ha. Mình lấy thêm cái phần nước sô cô la nữa cho nó thơm ngon. Ở trong đậu hũ mình cũng có nêm đường, và trong cái phần trân châu nè, cũng như là cái sữa nữa, nên nó cũng ngọt vừa ăn. Thì thích ăn lạnh, các bạn có thể cho đậu hũ vào tủ lạnh rồi lấy ra mình ăn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Mềm tan trong miệng luôn, béo và có cái mùi thơm từ sữa đậu nành hòa cùng với cái vị của sô cô la nữa. Có vị rất là thơm luôn, ngọt ngọt, đắng đắng nhẹ nhẹ. Và đặc biệt cái đậu hũ các bạn ăn vào nó béo, nó thơm đậu nành, và có thêm sữa đặc vô thì nó rất là ngon. Còn nếu mà không có sữa đặc thì nó sẽ không có cái độ béo nha. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món đậu hũ trân châu. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.